Phát Bảo và Cát Tường xin được chào mừng quý vị và các bạn. Chúng ta đang cùng đến với chương trình Yêu Là Cưới. Và ngày hôm nay cũng vậy nhé. Chúng ta sẽ lần lượt gặp hai cặp đôi. Tôi là mới đưa quà, đưa luôn ban nội quy. Dạ, Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, độc lập tự do hạnh phúc. Bản nội quy và điều kiện về việc anh và em chính thức quen nhau. Và ngay bây giờ sẽ là cặp đôi đầu tiên của ngày hôm nay. Xin mời. Mời hai bạn giới thiệu về mình đi ạ. Chào chị Cát Tường, chào anh Quang Bảo, chào các bạn khán giả. Em tên Dương Trường Giang, em nay 25 tuổi. Nghề nghiệp em hiện đang là công an. Em tên là Trần Thị Nhi, 23 tuổi. Em đang là sinh viên 5 năm của trường Đại học Y khoa Phạm Ngọc Thạch. Em học y đa khoa, học 6 năm rồi em mới chọn chuyên ngành. Anh chàng công an và cô Bác sĩ tương lai. Bác sĩ tương lai gặp nhau như thế nào? Em gặp nhau qua Facebook. Lúc trước em còn công tác tại cảnh sát cơ động, được một người bạn chung phòng thì có tác em vô bài viết của bạn này. Thì bạn này tuyển người yêu là bên cơ động. Ủa sao tự nhiên em tuyển người yêu bên cơ động là sao? Dạ, tại vì lúc đó em đi học thì ba em chở em đi về, thì lúc trễ 10 giờ là em thấy mấy anh cơ động đi làm thì em thích. Thấy ai xong rồi em về em giỡn thôi, mới đăng là em muốn có người yêu làm cảnh sát cơ động. Mà anh này đâu phải cơ động. Dạ, lúc rảnh là cơ động. Hồi xưa cơ động luôn, bây giờ mới chuyển qua khu vực. Thì tính ra hai bạn quen nhau bao lâu rồi? Dạ, hôm nay là đúng 4 năm 3 tháng. Hai bạn có nhớ cái ấn tượng ngày đầu tiên hai bạn gặp nhau là như thế nào không? Lần đầu tiên có nhắn tin qua lại thì có trao đổi số điện thoại. Em có gọi điện thoại cho bạn em. Thì lúc đó bạn em đang đi coi phim với bạn khác. Coi phim với bạn trai khác hay là? Dạ, nói chuyện cục lũng cục lẳng à. Em cúp máy xong em nói trong đầu là thôi chắc không nói chuyện nữa. Tại lúc đó ta đang đi coi với bạn trai, ta phải trả lời cục cục. Nhưng mà về người ta mới là thả thính lại. Thì tối về nhắn tin qua lại cũng có hẹn gặp. Thì hẹn là vô tới nhà luôn. Vừa gặp bạn thì bạn kêu vô xin phép ba đi rồi. Mới tới nhà gặp ba rồi. Dạ. Lần đầu tiên gặp em nghe cái em hết hồn. Lúc mà bạn gặp anh chàng này lần đầu tiên ấn tượng của bạn như thế nào? Em thấy hơi chị Châu á. Nhưng mà nhìn cũng thấy thân, không có thấy lạ. Lần đầu tiên tụi em đi chơi là giống như quen lâu lắm rồi, tụi em có thể nói chuyện thoải mái luôn, không có ngại ngùng gì. Lúc nào thì bắt đầu mới chính thức hẹn hò là mới tỏ tình nhau? Khoảng 20 bữa sau rồi chị. Ai tấn công? Rủ em đi chùa chơi, xong rồi hung lén em luôn, nhưng mà lúc đó chưa tỏ tình luôn. Thì em mới hỏi là ủa sao anh chưa tỏ tình em nữa. Dạ. Em hỏi cái ta làm luôn. Dạ, em hỏi xong rồi thắng xe lại móc quà ra tỏ tình luôn. Em có để đồ trong cốp xe hết rồi, chuẩn bị từ 2 ngày trước. Mà em định chừng nào em mới làm? Thì em đang kiếm chỗ nào vắng vẻ em làm, tại ngoài đường quê quá. Gì kỳ Lâu quá vắng vẻ ghê vậy. Em đưa cho bạn em cái em kêu vậy thôi giờ làm bạn gái em nha. Chịu luôn. Quà gì? Quả cầu tiết chị, bỏ trong cái hộp với lại cái lá thư. Dạ, bản nội quy về việc anh với em chính thức quen nhau, thấy ảnh ghi vậy á. Tôi là mới đưa quà, đưa luôn ban nội quy. Ban nội Bạn quy có ban nội quy đó đây đưa không? đó. Hộp luôn á. Bản nội quy và điều kiện về việc anh và em chính thức quen nhau: 1. Không được lăng nhăng. 2. Ra đường không liếc dọc liếc ngang. 3. Không được nhậu nhẹt bê tha bỏ rơi anh. 4. Trước khi đi chơi với con trai khác phải thông qua ý kiến của người làm đơn. 5. Phải hiểu và thông cảm cho anh trong công việc và học tập, không được suy nghĩ lung tung vì anh mãi mãi chỉ thương mình em. 6. Luôn luôn nói thật cho anh nghe để anh biết được sự thật, để hiểu và thông cảm cho em. 7. Đi học đầy đủ, đi đúng lúc về đúng giờ, không la cà, không đi xe ôm. Trời, Ôi xong đi sao ôm? quá trang luôn hả? Em mà vi phạm nội quy thì em sẽ phải chịu trách nhiệm trước pháp luật. Ủa rồi. Lúc mà đọc có đó cảm giác như thế nào? Mắc cười anh. Rồi vậy là yêu nhau luôn là từ cái lúc đó phải không? 4 năm hai bạn quen nhau, những cái kỷ niệm vui hay buồn gì mà nó có dấu ấn nhất trong hai bạn? Vui thì cũng có nhiều. Lần đầu tiên em đi chơi xa với bạn em ở Vũng Tàu á. Tại vì đó nhà ít khi nào đi chơi lắm. 6 giờ sáng đi ra Vũng Tàu là phải gần 9 giờ rồi. Chơi tới 5 giờ mấy là phải xách xe chạy về. Thì lúc hai đứa ra đang đứng đợi xe thì thấy cái hàng bạch tuộc với hàng hải sản á bự quá. Thì bạn này đứng miếu máu, kêu là bắt đầu tới giờ chơi vui vẻ thì lại bắt đầu phải đi xe về nên không chịu về. Mà ba mẹ không cho đi đêm nên em cũng phải lôi xe em trở về. Người ta sợ ba mẹ mình mà mình không sợ ba mẹ mình. Có sợ nên mới về chị, mà tiếc nên đứng khóc. Có khi nào quen nhau 4 năm mà hai cây gỗ rồi chia tay với nhau không? Có, chia tay nhiều lắm chị. Chia tay nhiều luôn hả? Năm 2015 thì em cử đi học ở tập trung trong đó 2 năm, học từ thứ hai tới thứ bảy, trưa thứ bảy về, tối nhật là vô trường. Nói chung là em không có thời gian, em không có tiền bạc. Bạn em ở ngoài thì cũng chịu đựng được cỡ 1 năm, thì bây giờ cũng thiếu thốn tình cảm thì cũng có nói chuyện với một hai người bạn khác ở ngoài. Cứ thế rồi khoảng từ tháng 5 á, xong đợt tháng 7 em nghỉ hè nghỉ được hơn 1 tháng.
thì em có rủ bạn em đi du lịch Đà Nẵng để mong mà tìm cơ hội mà kéo về á, nóng mà. kéo về. Thì ra đó thì bạn em vẫn tiếp tục nói chuyện với người khác, vẫn nói chuyện với anh Vẫn chàng đi đó. chơi với em với Đà Nẵng nhưng mà vẫn nói chuyện với người khác. Với anh chàng đó, hai đứa cũng thích một đêm nói chuyện thẳng thắn với nhau. Thì kêu thôi bây giờ nếu mà say nắng người ta á, tại lúc mới nếu em nghĩ nếu mới yêu vui lắm thì hai đứa để thời gian tìm hiểu đi. Thì anh rút sau này nếu mà hợp còn duyên á, thì quay lại, còn không thì thôi. Chủ động về em cũng chủ động im lặng. Cái im một thời gian không biết bạn này sao thì lại nhắn tin lại với em, rồi hai đứa lại quen lại. Lúc đó sao em? Lúc đó là em mê người khác hả? Dạ. Tại vì cả 2 năm á chị, thì em ở ngoài đây thì có nhiều người lo cho em á. Còn anh này thì ở trong trường không có nói chuyện được, không có gặp được nhiêu hết đó. Sau á thì em cảm thấy là thôi mà người ta cũng không tốt với mình bằng anh này, em quyết định là quen lại. Mà chỉ là say nắng thôi đúng không, chứ nó không có một cái gì nữa nó Dạ phát đúng triển rồi, hơn, thì đúng không? tụi em cũng chỉ gặp đi chơi được 1-2 lần thôi à. Chung cái đó cũng bỏ qua, tại vì phụ nữ nào cũng vậy, không có mình bên cạnh thì người ta phải bị lung lạc thôi. Có khi nào em ghen lại ngược lại với ông này không? Ảnh vừa đi làm được 1 tháng á, thì tụi em xích mích hiểu lầm nhau á. Cái ảnh mới nói là thôi bây giờ mình im lặng suy nghĩ cái nha. Thì khoảng mấy ngày rồi chị, nhưng mà xong cái lúc bình thường lại thì tụi em hạnh phúc lắm. Xong mới khoảng tháng 12 cái em phát hiện ra là trong thời gian này ảnh nhắn tin với nhỏ khác. Cái thôi em không quen nữa. Xong rồi em nói hết với ba mẹ hai bên luôn. Trời ơi. Em gọi điện thoại cho mẹ ảnh á. Cái ba mẹ ảnh la ảnh quá trời luôn. Ba mẹ ảnh kêu là nếu như mà ảnh quen nhỏ đó á, thì từ ảnh luôn, không cho về nhà nữa. Ba em thì lại bên ảnh, em vẫn quyết định là không quen. Xong rồi qua dọn nhà phụ ba em, xong rồi làm đủ mọi cách hết. Cái đó là cầu hôn em luôn á chị. Cho nên là đáng lẽ là chưa có kết hôn đúng không? Chưa có cầu hôn. Thì nhưng mà hai tại đứa- vì bị cú đó thấy sợ mất vợ luôn mới là cầu hôn đúng không? Hai đứa cũng tính cưới năm ngoái rồi, tính toán xong rồi bị delay tới năm sau, là lý do là mới ra trường sợ chưa ổn định, nên để đi làm 1-2 năm rồi ổn định hay không mới cưới. Tại vì cưới rồi bắt đầu nhà cửa rồi này kia, chung là phí nhiều lắm. Nhưng mà cầu hôn chưa? Dạ chưa. Vậy sao, Vì sao mới nói kể là cầu hôn rồi? Cầu hôn ý là thời điểm năm ngoái á, chưa cầu hôn. Là đợt này thì cái vừa Tết thì nói chung em cũng được thưởng Tết này kia đó. Xong em cũng mua cái nhẫn. Thời điểm đó trên Facebook nó có bán vé Bitexco mà 150 một vé mà uống bia, 2 chai bia vậy đó chị. Thì em cũng định là mua 2 vé lên đó, xong rồi em với bạn em uống 1-2 chai bia. Thì vô tình là phát hiện ra chuyện của em như vậy đó. Xong rồi hai đứa chia tay, cái em cũng nói với bạn em là anh có mua nhẫn chuẩn bị sẵn vậy đó. Mà giờ là không được thì thôi anh tặng em nhẫn này, còn vé thì anh hủy, không lấy nhẫn. Dĩ nhiên rồi. Năn nỉ mọi điều không lấy luôn. Đứng dụ đâu 2 tiếng đồng hồ. Nó đi lại có 1-2 vấn đề nó hoài luôn. Xong rồi em cũng xin lỗi bạn em, cũng cam kết không như vậy nữa, thì cũng tỏ tình là với bạn em tặng cái nhẫn. Cũng đắn đo lắm mới đeo lại đó. Cái tờ đơn thì của mình ghi mà mình là vi phạm cái tờ đơn đó, không có mẫu mực gì hết trơn hết trọi à. Lúc đó phải khóc lóc của em mới nhận ấy. Có khóc lóc nữa hả? Tại vì em tưởng tượng là em được tỏ tình là chắc ở ngoài biển hay là ở Đà Lạt, tại tụi em hay đi Đà Lạt lắm, phải lãng mạn lắm. Cái tự nhiên bữa đó là em đã nói chia tay rồi mà đem cái nhẫn qua, xong rồi cái sau em thấy em còn không bị lãng xẹt, không có như em tưởng tượng. Cầu hôn kỳ, cái đó là gọi là chuộc lỗi chứ chưa phải gọi là cầu hôn đúng không? Giờ kế hoạch kết hôn của hai bạn là khi nào? 5 tháng 5 thì tụi em cũng mới làm đám hỏi, dự tính là ngày 13 tháng 10 là làm bên bạn gái trước, xong 14 tháng 10 là tới em. Từ đây nó còn khó khăn gì không? Đã chuẩn bị hết chưa? Dạ cũng chuẩn bị tương đối ổn định rồi, chờ cưới thôi. Thì lại đó mong là không có gặp trục trặc nữa. 4 năm thì nghĩ là cũng thời gian đủ để cũng hiểu được nhau rồi đúng không? Hiểu được tánh xấu của nhau chưa? Muốn đối phương thay đổi điều gì? Mình nói thẳng với nhau luôn đi. Em thấy ảnh cũng tốt, cũng chiều em, nói chung em cũng không cần phải thay đổi gì nhiều. Chỉ có cái dạo này mới đi làm á thì nhậu nhiều quá thôi, nên em chỉ muốn là bớt nhậu lên. Nhậu đi cả ngày từ sáng đến tối xỉn mới về. Còn hồi trước thì không có vậy, cứ cái gì cũng tại công việc. Không đàn ông ai cũng nói gì hết trơn, em 10 người nói câu đó 10 lần luôn á. Còn bạn em bình thường á chị, vui lắm, nói nhiều lắm, nói nhảm luôn á, trái gió chở chợ tự nhiên bực vậy đó, không có lý do mà không nói chuyện gì với em hết. Cái những lần như vậy thì em gặng hỏi không trả lời, cái tự nhiên ngủ đêm sáng lại bình thường lại, không biết lý do tại sao luôn. Ủa là sao em bực, là cái tính của em nó như vậy hay sao? Dạ, cái tính của em đó vậy. Nắng mưa thất thường vậy Cái đó hả? trở trời nên phụ nữ mà. Thôi bây giờ thứ nhất em đừng có đổ thừa công việc, đi làm về phải lo cho vợ cho con nữa, với lại là phải lo cái sức khỏe, là phải giữ cho thể lực cho tốt. Một chiến sĩ công an mạnh khỏe, tập hết đất
tập tạ mỗi ngày thay vì là đi nhậu. Còn thôi cái vụ trái gió trở trời thì mình bớt lại, trời lâu lâu cũng tháng 2 trái một lần nha. Chứ nếu mà trái gió trở trời mà ngày nào cũng trái gió trở trời thì cũng mệt. Vì hai bạn giờ còn vui lắm, nhưng mà khi nào lấy nhau về rồi nó còn nhiều thứ lắm, thấy không? Còn mưu sinh cuộc sống, còn con cái nữa. Điều chỉnh một xíu thôi chứ 4 năm quá hiểu nhau rồi, mà hai bạn cũng trưởng thành hết rồi. Thì cũng có món quà này muốn tặng em. Sao? Vui rồi ha, mình phụ nữ kiếm được một người yêu thương mình là hạnh phúc rồi em ha. Rồi chúc hai em hạnh phúc. Cố gắng gìn giữ những cái điều quy luật trong đây nghe hay đó. Đừng ai vi phạm nha. Người nào cũng đã có vi phạm rồi. Trang cũ xé nháp. Quề vốn quề vốn. Về với cái mới trong hai người ký vô nha. Rồi chúc hai em hạnh phúc. Mời hai bạn tiến lên nhận quà. Ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đến với vòng xoay may mắn và các bạn sẽ có cơ hội nhận về cho mình những phần quà như sau. Đầu tiên là một chiếc Smart TV 32 inch trị giá 4.690.000 đồng đến từ Akino, tinh hoa công nghệ thăng hoa cảm xúc. Một suất chụp ảnh cưới trọn gói 15 triệu đồng đến từ thương hiệu Alan. Một voucher quà tặng trị giá 2 triệu đồng để làm những khuôn đúc tay tình nhân của Mama and Baby Casting. Một thẻ xem phim Cinebox trị giá 1 triệu đồng và 3 bình sữa thần thánh của chương trình Yêu Là Cưới. Rồi, mời các bạn. Quay. Quay chúng bình sữa bị giận đúng không? Có tới 3 bình sữa là kiểu gì cũng trúng bình á. Mấy người mà nói không thích bình sữa là trúng bình sữa lắm. Mà mấy người nói thích là không trúng. Kỳ lắm. Một. Chưa giật luôn hả? Một chiếc TV, một chiếc Smart TV 32 inch đến từ Akino trị giá 4.690.000 đồng. Chúc mừng các bạn. Rồi. Vui rồi, không bị giận ha. Là tự nhiên ghen tuông đâu không biết á, rút nhẫn ra bằng dục ra ngoài sông luôn, quăng xuống sông luôn. Quăng xuống sông luôn. Trời đất. Và ngay bây giờ sẽ là cặp đôi thứ hai của chương trình. Xin mời. Chào hai em. Em chào chị Cát Tường, chào anh Quang Bảo. Em là Ánh Hoa, hiện năm nay em 22 tuổi, đang là sinh viên năm cuối của trường Đại học Công nghiệp Thành phố Hồ Chí Minh. Bạn học ngành gì? Dạ em học quản trị kinh doanh. Dạ, chào chị Cát Tường và anh Quang Bảo. Mình là Hoàng Hữu Phước, bưu tá của Bưu chính Viettel, đang làm ở quận 4. Hai bạn gặp nhau trong trường hợp nào? Em và anh này thì gặp nhau trong một hoàn cảnh em đi xin việc làm part time ở quán cà phê, anh này làm quản lý. Thì em làm ca tối, còn anh này làm ca sáng. Chỉ biết nhau qua những cái lần mà giao ca chung thôi. Ấn tượng các bạn gặp nhau lần đầu tiên như thế nào? Có những buổi tăng ca thì thấy bạn này làm tốt, bạn nữ mà siêng năng, rồi lại hay giúp đỡ những bạn nữ khác nữa. Nói chung là có nổi trội lắm. Lúc nào thì hai bạn mới chính thức là quen nhau? Ai tỏ tình với ai trước? Trong quá trình em làm ở đó thì em không có nói chuyện với anh này, chỉ là về kết bạn Facebook xong để đó thôi. Sau này nghỉ làm thì mới nhắn tin nói chuyện qua lại, nhận làm anh em kết nghĩa với nhau. nuôi. Rồi sau đó như thế nào? Rồi hai bạn bắt đầu đi chơi với nhau? Dạ đúng rồi. Bao lâu thì mới tỏ tình? 3 tháng sau khi đó mới đi, gọi là thân và đi chơi. Nụ hôn đầu tiên có nhớ không? Dạ nhớ. Là hôm đó là đi chơi tới 3 giờ sáng mới về. Hẹn hò nhau ra phố đi bộ, hai đứa ngồi nói rất là nhiều thứ về dự định tương lai, về ước mơ. Tức là có một cái sự trùng hợp ngẫu nhiên là tất cả những gì bạn này nghĩ trong đầu thì em đều nói ra. Và hai đứa nói là thôi rồi, sai quá sai rồi. Đi phố đi bộ xong rồi em mới nói là em thích được đi ngắm hoa ở chợ hoa Hồ Tỳ Kỷ. Thì bạn này mới chở em đi chợ hoa Hồ Tỳ Kỷ để ngắm hoa. Lúc đó là 1-2 giờ sáng rồi. 1-2 giờ sáng đi ngắm hoa, thú vui tao nhã về. Lúc đó hoa mới về chợ. Không, mà hoa đó giờ đó mới về. Đúng rồi, ở Hồ Tỳ Kỷ 2-3 giờ đó mới về mới nhiều. Sẽ tải đổ hoa xuống. Xong rồi bạn này mới chạy đi khắp chợ luôn mua hoa hướng dương, tại em chỉ thích hoa hướng dương thôi. Nhưng mà cuối cùng hai đứa về tới cổng thì bạn này mới níu tay mình lại và tặng mình một nụ hôn đầu tiên. Cảm giác thế nào? Mắc cỡ chị. Mắc cỡ. Hai đứa 3-4 giờ sáng còn mắc cỡ gì nữa. Từ đó đến nay là bao nhiêu lâu rồi? Dạ là 5 rưỡi rồi.
488 ngày. Wow, dữ. dễ sợ luôn. Từ đó đến nay thì hai bạn có những kỷ niệm gì với nhau đáng nhớ? Kỷ niệm đáng nhớ chắc cái lần mà em với bạn của em đi phát bánh mì từ thiện, thấy những cái mảnh đời cơ nhỏ bên ngoài á, thì hai đứa mới quyết định là hùng tiền lương làm thêm vào rồi đi tự đi đặt mua bánh mì. Sau đó 11 giờ khuya thì sẽ chạy xe khắp các con đường ở Gò Vấp á, để phát bánh mì cho những người vô gia cư. Thì hôm đó bạn này thấy một cái cô dọn vệ sinh á, cô lao công dọn vệ sinh bên đường, thì bạn ném dừng xe và đi qua đường, xong rồi bạn phát ổ bánh mì, thì cô kia gửi lời cảm ơn tới bạn. Thế là bạn đứng bên đường, bạn nhún nhảy hai tay này kia các kiểu như là một đứa con nít luôn, mà lúc đó mắt bạn sáng rỡ luôn. Thật sự là cái hình ảnh lúc đó là chắc không bao giờ em quên được. Tại vì thực sự là trái tim của bạn và tâm hồn của bạn nó quá là ấm đi. Lúc đó thì tự nhiên cảm thấy cái việc mình làm là vui thôi. Dạ. Thì quá tốt ha. Một lần là tổ chức sinh nhật lần đầu tiên của em á, trong đời Hàn là 6 giờ tối là đi chơi, đời hoài tới 7 giờ rồi gọi điện không nghe máy, tới 8 giờ cũng gọi điện không nghe máy luôn. Xong rồi tự nhiên 8 giờ rưỡi gọi cho em là nói qua quán cà phê đó, lên mở cửa ra cái là thấy trên bàn có bánh sinh nhật, có nến hình trái tim như này. Lúc đó là em sung sướng và Xúc động ha. Xúc động và Khóc tại chỗ luôn chị. Có khóc nữa hả? Khóc chị. mới rưng nước mắt thôi. Rứa mắt thôi. Nhưng mà tính giận em rồi, lúc đầu lên gọi điện thoại là anh qua bên quán cà phê đi, em mới học xong ra là kiểu như là qua đó làm gì này kia, tức là giận dỗi này kia. Một lần là tự nhiên ghen tuông đâu không biết á, mà Ai tối ghen? đó- Bên đây ghen bên đó à? Dạ. Xong rồi nói thôi anh ra bờ sông đi, ra đó cho mát, rồi ngồi hai đứa nói chuyện. Tự nhiên đùng cái đòi chia tay, xong rồi em không chịu. Thì lúc ngày 14 tháng 2 á là em tặng một cặp nhẫn như này, đó là chính thức quen nhau á. Thì bằng trút nhẫn ra, bằng dục ra ngoài sông luôn, Quăng xuống sông luôn. quăng xuống sông luôn. Trời đất. Trời ơi. Đó, sự thật là như vậy. Là lúc đầu là em rất là giận luôn, tại vì thực sự là ông này tốt quá mà, thành ra em gái nuôi, em gái kết nghĩa rồi bạn gái thân đồ nhiều Cũng lắm. giống em thôi. Đó, thì khi mà quen rồi thì ông này vẫn giữ cái mối quan hệ đó, tức là vẫn nhắn tin, nhưng mà kiểu như quan tâm thì cũng quan tâm ngang bằng em luôn, cũng hỏi thăm là ăn gì chưa, đi làm về có mệt không này kia. Chưa rồi. Đúng rồi, mình con gái mà mình cũng phải khen. Dạ. Thì xong cái cũng giận nhiều lần rồi mà không có chừa, nên là thôi lần này là giận luôn. Hôm đó là em đeo hai cái nhẫn, một cái nhẫn tay này với một cái nhẫn em rất là thích đeo ngón này. Ngồi nói chuyện xong rồi tức quá, tính ném nhẫn rút ra rồi, xong có suy nghĩ lại nói nhưng mà thôi cũng phải hù cho ông này một trận cho ông sợ. Tráo nhẫn. Dạ đúng rồi, em giấu cái nhẫn để một bên, xong em rút cái nhẫn đeo bên tay này em ném xuống sông. Tại nghe cái tõm cái là ông này bên kia là ngồi bài khóc luôn. rồi, khóc luôn rồi. Mít ướt quá ha. Dạ. Mình này mạnh mẽ vậy đó, mà cái gì cũng yếu đuối hết trơn vậy. Em mới kêu là thôi bây giờ dù sao mình cũng chia tay rồi thì thôi anh nắm tay em lần cuối đi. Thì mình cố tình là mình đã đeo lại cái nhẫn rồi. Ông không thấy. Dạ đúng rồi, mãi khóc mà đâu Lo có thấy khóc. đâu. Đưa tay cầm luôn rồi nắm lấy tay này luôn, thấy cái nhẫn luôn mà cũng không biết là nhẫn đó là còn trên tay. Thì vẫn khóc tiếp. Bây giờ anh có mở mắt ra không, anh coi trên tay tôi còn cái nhẫn đây nè. Thế là thấy cái nhẫn là oài khóc lớn hơn, đó là nguyên bờ sông bao nhiêu cặp ngồi nhìn nhau. Trời ơi. Cảm giác đó tôi hiểu, cảm giác đó là tự nhiên mình bị vừa bị lừa vừa sung sướng, một lúc đó khóc phải từ vừa Khóc bị, xong rồi cũng cười òa lên đúng luôn. không, là vừa cảm thấy khóc mình bị vừa lừa mà cười. vừa Dạ. thấy sung sướng là chưa sao á, phải không? Dạ. Trời ơi. Có biến cố mâu thuẫn gì giữa hai bạn nữa không? Biến cố thì cũng nhiều lắm chị. Khi mà bạn đó có ý định là dắt em về ra mắt gia đình á, thì em từ chối. Thì ngày hôm đó là đúng là kỷ niệm 5 tháng á, là em có nói với bạn là trước giờ thì em có đi khám thì bác sĩ có nói em là bị đa nang buồng trứng. Và nếu mà sau này kết hôn thì rất là khó có con và có thể là hiếm muộn luôn, không có con được. Thì em có nói là dù sao bạn này bây giờ cũng lớn tuổi rồi, thì bạn đó thực sự rất là thích con nít và em thấy được điều đó trong ánh mắt của bạn. Nên là em mới quyết định là thôi mình dừng lại đi, mình để cho bạn đó đi tìm một cái hạnh phúc nào đó khác hơn mình. Em mới quyết định là em nói chia tay với bạn này. Em cố chấp nên cố gắng
theo tình yêu ấy, nên hôm nay em đành chấp nhận rời xa kỷ niệm. Cuối cùng như thế nào? Nhưng mà em không đồng ý. Bạn này có nói một cái câu là dù sau này có như thế nào, dù không có Con cái thì chỉ là cái là trời cho thôi. Tình duyên thì tới thì hai đứa mình là tới. Là bạn có chịu liền không hay là bạn vẫn nhất quyết là chia tay? Vẫn là em vẫn nhớ với chia chia tay. Thì anh này một mặt là ảnh ở bên cạnh, ảnh động viên chia sẻ, còn một mặt thì ổng lại nhắn tin riêng cho bạn thân của em. Thì ổng mới nói là em động viên Hoa đi khám và điều trị giúp anh, dù Hoa có như thế nào đi nữa thì anh vẫn không bao giờ bỏ Hoa cả. Thì tới quen nhau được 7 tháng, 7-8 tháng gì đó, thì trong cái mối quan hệ công việc và học tập của em thì nó có xảy ra một số việc khiến cho em thực sự rất là sốc. Và em rơi vào cái trạng thái là em thu mình lại, em không muốn nói chuyện với ai hết. Bình thường em là một người rất là hoạt ngôn, nhưng mà trong cái giai đoạn đó là em không có nói chuyện với ai cả, kể cả bạn này luôn. trầm cảm. Người trầm cảm á hả? Dạ đúng rồi. Làm thế nào để vượt qua được cái đó? Nói chung công việc coi hình như em bỏ qua một bên luôn á, là cố gắng hoàn thành công việc trước 5 giờ chiều. Và thầy từ quận 4 qua mỗi tối dẫn bạn đi chơi nói chuyện nhiều hơn, rồi rủ thêm bạn thân của bạn này đi ăn uống trà sữa. Thì cũng được 1 tháng á thì dạ bình thường trở lại. Nói chung là cũng nhiều thăng trầm, nhiều biến cố ha. Về phía gia đình thì gia đình hai bạn ủng hộ hết ha. Cái chuyện mình có kế hoạch gì cho hôn nhân chưa? Em thì em dẫn bạn gái này về nhà ra mắt ba mẹ rồi. Dẫn về thì cả gia đình là ai cũng đồng ý, ai cũng thích hết. Ai cũng chịu đấy. Dạ. Còn bên gia đình em? Dạ gia đình em thì có gặp Tết thì bạn này có xuống nhà một lần, nhưng mà với cương vị là bạn bè thôi. Nhưng mà mẹ thì chắc mẹ cũng tinh ý, mẹ cũng nhận ra. Nhưng mà mẹ có nói với mấy dì, mấy cô, với lại nói với em gái em là thằng này chắc không được đâu. Tại vì thực sự là nhìn nó vẻ bề ngoài rất là khó tính, sợ là gia trưởng. Thực sự là mẹ cũng không thích. Nên là từ đó tới giờ quen nhau 1 năm rưỡi, nhưng mà em cũng chưa bao giờ em tâm sự chuyện này với mẹ cả. Mình có kế hoạch gì chừng nào đám cưới gì không? Dạ tụi em dự định là 2 năm nữa. 2 năm. Dạ tại vì em bây giờ đang là sinh viên năm cuối rồi, tụi em muốn là ổn định. Em thì em muốn là học xong là em cưới luôn á, nhưng mà không Coi như chịu. gia đình bên đây là đồng ý hết rồi, bên đây là vẫn chưa. Dạ. Vẫn chưa thuyết phục được một cách, như là cũng chưa công khai nữa. Có lần đó thôi rồi cũng im luôn, chưa có chia sẻ gì thêm đúng không? Dạ đúng. Còn hai bạn tự kết, tự lập kế hoạch cho mình là khoảng 2 năm nữa. Dạ. Mình mong muốn đối phương thay đổi điều gì? Tại vì bạn này thực sự là bạn nó rất là hiền, rất là ấm áp, nhưng mà mỗi tội á là hiền thì sẽ đi đôi với cọc. Mỗi lần mà bạn này giận lên á, bạn rất là cọc và không có đụng tay đụng chân gì đâu, nhưng mà hay đập đồ. Cái giận đó là do ai gây ra? Là Dạ, do do công việc. em. Do Đập em đồ rồi có tiền đâu mua lại, rồi cố tốn kém Không tiền phải bạc đập đồ chi đâu vậy? chị. đập đồ hoặc là đập bản thân bạn đó, tự đập vô trái tim bạn đó. Đánh vô người á hả? Dạ đúng rồi. Lúc đó Muốn thì thay bớt cái đó. kiểu bực mình nó chỉ Tỏa được. buồn dồn nén á thì giải tỏa ra thôi. Còn em muốn bạn gái mình thay đổi điều gì? Đừng ghen tuông như vậy nữa. Dạ. Cái bạn này thì hay ghen tuông, chỉ nhận nhắn tin với gái thôi là ghen tuông rồi. Thật ra thì hai bạn đã kế hoạch còn tới 2 năm nữa mới đám cưới, thì thật ra 2 năm nữa nó cũng là một khoảng thời gian dài đủ để hai bạn tìm hiểu nhau thêm và điều chỉnh bản thân để mà phù hợp với đối phương, để mà cả hai có thể hòa hợp được để tiến tới hôn nhân. Thì cũng còn một khoảng thời gian dài. Trong thời gian đó 2 năm thì cũng đủ để cho em có thể đem anh ấy về để thuyết phục gia đình, để gia đình mình đồng ý nếu mình đã chọn ha. Còn những cái mà như mình cọc tính quá đôi lúc thì chị nghĩ là mình cũng phải tự kiềm chế. Đến một lúc nóng quá, bây giờ vợ chưa lấy được, mình tức quá đập đồ, nhưng mà tới lúc một lần nào đó lỡ mình quá nóng, mình không kềm chế được, mình lỡ tay mình đập bạn gái mình, người vợ mình. Hình ảnh đó thì em thấy nhiều rồi. Đó, cho nên là ngay từ bây giờ em phải cố gắng còn 2 năm để tự điều chỉnh, hoàn thiện bản thân. Mình đừng có nói chia tay hoài. Khi mình cứ hở đụng chuyện mình chia tay, đụng chuyện chia tay thì cái chia tay của mình không có ý nghĩa. Mình đã quyết định chọn nhau rồi là mình không có chia tay nữa, xây dựng thôi. Chúc hai bạn sẽ sớm tìm được một cái chìa khóa để mà tìm được cái tiếng nói chung, để hai bạn có thể nắm tay nhau đi trọn một cái quãng đường dài. Chúc hai em hạnh phúc ha. Cảm ơn. Các bạn còn điều gì muốn nói với nhau nữa không? Nhờ chương trình này để có thể mà cho mẹ em thấy rằng là thực sự là 1 năm rưỡi thì không phải là dài cho một chuyện tình yêu, nhưng mà
với những gì mà anh ấy đã ở bên cạnh, đồng hành, chia sẻ, và anh ấy là động viên và giúp đỡ em như thế nào, thì mong rằng mẹ sẽ hiểu và mẹ sẽ chấp thuận con người của anh ấy. Và nghĩ là bạn cũng phải nói có một gì đó cho mẹ của bạn gái mình cảm thấy yên tâm hơn. Thì con thì Chi là lớn rồi, con đã xác định yêu Hoa rồi, đó là quyết định cuối cùng của con rồi chứ không có thay đổi. Sau này không để Hoa khổ đâu mà sợ. Hôm nay cũng cảm ơn chương trình, thì em cũng muốn có một cái món quà nho nhỏ để tặng bạn của mình nhân kỷ niệm đặc biệt này. Rồi. Rồi, mời bạn. Hoa Và anh có một cái này mỗi một cái kỷ niệm á, thì anh đều tặng cho em một cái nhẫn để tượng trưng cho một cái kỷ niệm đặc biệt nào đó. Thì hôm nay cũng là một kỷ niệm đặc biệt thì anh tặng cho em cái nhẫn. Ủa, mỗi kỷ niệm là tặng một chiếc nhẫn hả? Dạ. Rồi tới 2 năm nữa chắc là nhiều nhẫn lắm à. Có lột dục nghe em. Cảm ơn anh vì đã đồng hành cùng em trong suốt thời gian qua. Em hứa là em sẽ thay đổi để tốt hơn. Ngoài kia cuộc đời vùi dập em sẽ là một con sư tử để chống chọi lại nó, nhưng mà em hy vọng là về nhà em vẫn là một con mèo con của anh. Cảm ơn hai bạn ha. Mời hai bạn đến đây nhận quà. Và bây giờ sẽ là vòng xoay may mắn. Các bạn sẽ có cơ hội nhận về một trong những phần quà như sau. Đầu tiên là một chiếc Smart TV 32 inch 4.690.000 đồng đến từ Aquino, tinh hoa công nghệ, thăng hoa cảm xúc. Một suất chụp ảnh cưới trọn gói đến từ Allen trị giá 15 triệu đồng. Một bờ voucher quà tặng khuôn đúc tay tình nhân trị giá 2 triệu đồng đến từ Mom and Baby Casting. Một thẻ xem phim trị giá 1 triệu đồng đến từ Cinebox và 3 bình sữa của chương trình Yêu Là Cưới. Mời hai bạn. Rồi. Quà luôn. Và phần quà của các bạn sẽ nhận về đó chính là Lại vui rồi, vui rồi. tiếp tục là một chiếc TV Smart TV 32 inch đến từ Aquino trị giá 4.690.000 đồng. Tặng luôn cho hai bạn. Chúc mừng hai bạn nha. Kính thưa quý vị, và bây giờ thì thời lượng phát sóng của chương trình đã hết rồi. Chúng ta sẽ gặp lại nhau trong khung giờ rất quen thuộc 15 giờ thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV7 quý vị nha. Và quý vị cũng có thể xem lại chương trình của chúng tôi thông qua kênh YouTube là MCV Media cũng như là cổng thông tin Love TV. Và các cặp đôi ơi, các bạn hãy luôn luôn theo dõi chương trình và hãy đăng ký tham gia để kể những câu chuyện của các bạn chúng tôi nghe nhé. Chúc mọi người sẽ có một ngày cuối tuần vui vẻ. Xin chào và hẹn gặp lại. Yêu là cưới. Thấy các anh chơi thôi chắc khó quen. Cũng như mấy cặp khác thôi, cũng thấy thế thông. Rồi có làm ăn gì không? Biết đâu làm chị. Mình cứ nằm chờ hoài không thấy làm gì. Một cái thư cũng hơi mắc cười một chút, gọi là thư xin yêu. Cái đó đơn ép yêu chứ xin yêu gì. Tôi muốn Vi chấp nhận tình cảm của tôi. Nếu Vi không làm vậy, hậu quả sẽ rất tàn khốc. Mẹ em nói này có vấn đề gì thần kinh hay sao? Hãy đến với Yêu Là Cưới vào lúc 15 giờ thứ Bảy hàng tuần trên HTV7.